Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 149, trong lúc Độc Bất Tử đang cùng Long Tiêu Dao đang giao chiến hết sức kịch liệt thì Diệp Tịch Thủy lại đang chờ ngư ông đắc lợi. Như hiểu ra vấn đề, Long Tiêu Dao cố gắng thuyết phục Độc Bất Tử dừng tay, lão nói việc ông tự bạo sẽ chỉ khiến Thánh Linh giáo được tặng một món hời. Thế nhưng, Độc Bất Tử lại âm thầm truyền âm cho lão, tiết lộ toàn bộ kế hoạch. Thực chất trong đại chiến trước đó, mình đã bị tổn thương, bản nguyên chỉ còn lại 10 năm tuổi thọ. Ông đã lên kế hoạch chuẩn xác tất cả mọi thứ. Mục tiêu cuối cùng của ông chính là giữ chân tất cả những thế lực nguy hiểm nhất ở lại hiện trường này, dùng tính mạng của bản thân để tạo ra cơ hội ngàn vàng cho đồng đội. Nói xong, cũng là lúc một tiếng nổ từ người Độc Bất Tử vang lên. Lúc này, Độc Bất Tử không tiếc tự kích nổ hồn hạch, lão muốn đồng quy vu tận với Từ Thiên Nhiên. Giờ khắc đó, chỉ thấy bản thể đấu la Độc Bất Tử đã kích nổ hồn hạch của chính mình, phát động vụ tự bạo ở cấp bậc cực hạn đấu la. Trước áp lực đó, cái tên Từ Thiên Nhiên cũng phải mau chóng xuất ra toàn bộ hồn hoàn cùng vũ hồn chân thân của mình, đồng thời trên miệng quát: yêu ma quỷ quái, sao ngươi dám xúc phạm thiên uy, theo trẫm diệt địch. Dứt lời, Từ Thiên Nhiên triệu mũi kiếm thẳng về phía Độc Bất Tử. Ngay sau đó, chỉ thấy Long Tiêu Dao cũng đồng thời thi triển ra một con kim long hướng về phía Độc Bất Tử nghênh chiến. Lúc này đây, chỉ thấy Độc Bất Tử gầm lên, cánh tay màu xanh khổng lồ từ trên trời ập xuống đầu đám người Long Tiêu Dao và Từ Thiên Nhiên. Khoảnh khắc hai bên va chạm, một vụ nổ ầm ầm cũng lập tức bạo phát, tản ra xung quanh, sóng kinh khí kinh người đánh sập mọi nơi mà nó đi qua. Cứ thế, rung động rất lâu mới chấm dứt, từ trong đống đổ nát và khói bụi, Từ Thiên Nhiên vẫn sống sót, thế nhưng hắn cũng bị thương nặng. Không chậm trễ, hắn được người của phe mình nhanh chóng dẫn đi tới nơi an toàn. Ở phía xa, Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng chứng kiến cảnh tượng bi tráng này, hai người cung kính hướng về phía Độc Bất Tử khẽ gật nhẹ đầu. Sau đó, cả hai liền vội vã chạy đến điểm tiếp ứng. Sau khắc đó, chỉ thấy nơi ở của Thái tử Từ Vân Hãn đang tràn ngập trong khói lửa. Vậy bên ngoài nơi ở rộng lớn có rất nhiều phong hào đấu la do Thiên Dương đấu la cầm đầu. Rất nhanh, theo sự phát động của ông, cả đội lập tức ập vào. Chỉ trong nháy mắt, cả đội đã hoàn thành kế hoạch bắt Thái tử Từ Thiên Nhiên rồi lập tức bỏ đi mặc kệ mọi chuyện đang diễn ra trong thành. Không lâu sau, 14 vị phong hào đấu la đã hội hợp cùng nhau di chuyển khỏi Nhật Nguyệt Đế quốc. Ở trên trời cao, Thiên Dương đấu la ôm một cái bọc trong ngực, lão hối thúc mọi người mau chóng rời đi. Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển, Hoắc Vũ Hạo triển khai tinh thần tham chắc cộng hưởng, chỉ bất ngờ phát hiện trong đoàn mình lúc này đáng lẽ chỉ có 16 người, nhưng lúc về cậu ấy lại phát hiện có thêm một nhịp tim nữa. Không chậm trễ, Hoắc Vũ Hạo dùng tinh thần lực tra xét thì phát hiện trong cái bọc mà Thiên Dương đấu la đang ôm có giấu một đứa trẻ sơ sinh, đứa bé này chính là Thái tử Nhật Nguyệt Đế quốc Từ Vân Hãn. Cho đến tận lúc này, Hoắc Vũ Hạo mới biết mục đích thực sự của hành động lần này lại là bắt cóc thái tử. Kế hoạch nghe có vẻ hoàn mỹ, nhưng trong lòng Hoắc Vũ Hạo lại không vui một chút nào. Trong đầu hắn nghĩ, 15 vị phong hào đấu la đỉnh cao của đại lục, vậy mà lại liên thủ ra tay với một đứa trẻ sơ sinh, có quân tử không? Bên cạnh, Đường Vũ Đồng chỉ liếc nhẹ đã nhìn ra sự bất thường của Hoắc Vũ Hạo, nàng lặng lẽ truyền âm khuyên cậu hãy bình tĩnh lại, đợi rồi khỏi nơi nguy hiểm rồi tính tiếp. Đáp lại, Hoắc Vũ Hạo cũng gật đầu, toàn bộ đoàn người mau chóng di chuyển về phía xa. Trở lại cảnh tượng tại Hoàng cung Nhật Nguyệt, Quất Tử biết tin con mình biến mất, tâm trí của nàng lập tức sụp đổ chạy như phát rồ về phía tầm cung. Ngay sau đó, đứng trước mặt Từ Thiên Nhiên, cô ta van xin tên bạo chúa kia cứu con về. Đáng tiếc, tên này lại không quan tâm đến thái tử. Ngược lại, hắn còn lập tức ra lệnh cho thống soái ba quân phát động tấn công toàn diện vào ba nước kia. Nghe những lời này, cả người Quất Tử như rụng rời, nàng gào thét, không cách nào chấp nhận quyết định đó. Chính từ giây phút này, Quất Tử đã hạ quyết tâm phải trừ khử Từ Thiên Nhiên. Trở lại với tình hình ở tại quân doanh, sau khi mọi người an toàn trở về doanh trướng, Hoắc Vũ Hạo lập tức công khai phản đối việc dùng một đứa trẻ làm con bài mặc cả trong chiến tranh. Thấy thế, sắc mặt của nhóm Thiên Dương đấu la vô cùng khó coi, lão lập tức dùng uy áp mà áp chế tính khí nóng nảy của Hoắc Vũ Hạo. Đến đây, Bạch Hổ công tước đành phải để Hoắc Vũ Hạo về nghỉ ngơi trước. Bên cạnh, Đường Vũ Đồng nắm chặt tay Hoắc Vũ Hạo, cô ấy truyền âm nói, dù huynh quyết định thế nào, ta vẫn sẽ đứng về phía huynh. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo vô cùng cảm động, hắn càng thêm kiên định với suy nghĩ phải đưa đứa bé trở lại bên cạnh Quất Tử. Đêm đó, nhân lúc mọi người ngủ say, dựa vào tinh thần tham chắc, Hoắc Vũ Hạo cùng Đường Vũ Đồng đã lẻn vào bế đứa bé đang ngủ say rời đi. Nhưng vừa bước ra bên ngoài, họ đã phát hiện Bạch Hổ công tước và Thiên Dương đấu la dẫn theo 10 mấy vị phong hào đấu la bao vây từ trước. Đến đây, Thiên Dương đấu la khuyên Hoắc Vũ Hạo để lại đứa bé, cứ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Thế nhưng, Hoắc Vũ Hạo lại tuyên bố xanh chín, nói dù thế nào cũng phải đưa nó đi. Lập tức, câu nói ấy khiến Thiên Dương đấu la nổi trận lôi đình ra tay. Chớp mắt, chỉ thấy một bàn tay khổng lồ màu vàng trong hư không chụp thẳng xuống đầu Hoắc Vũ Hạo. Thấy thế, Hoắc Vũ Hạo không né, không tránh, khí tức lạnh lẽo từ người cậu ngay lập tức phát ra xung quanh, khiến bàn tay khổng lồ màu vàng bị đông cứng rồi vỡ vụn giữa không trung. Chứng kiến cảnh tượng đó, tất cả phong hào đấu la có mặt tại đó đều biến sắc. Họ không ngờ hậu bối trẻ tuổi này lại đã sở hữu thực lực đủ sức đối đầu trực diện với siêu cấp đấu la.
Và liệu rằng tiếp theo, bộ phim sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!